Hé lộ cái kết bất ngờ của One Piece, giật mình những cái tên phải nhận án tử trong trận chiến cuối. Chào các bạn khán giả của Góc Nhìn Tuổi Thơ. Trận chiến cuối cùng trong One Piece sẽ là một trận chiến vô cùng hoành tráng. Nó làm cho fan cuồng khắp mọi nơi háo hức chờ đợi và trông mong. Ai cũng muốn một cái kết viên mãn, thấu tình đạt lý và một trận chiến long trời nở đất. Trong một buổi phỏng vấn, chính tác giả Oda cũng đã xác nhận rằng nó có thể đủ sức làm lu mờ cuộc chiến tại Tổng bộ Hải quân. Nếu đã là một chiến trường lớn và khốc liệt như vậy, chắc chắn sẽ không thể tránh khỏi những thiệt hại về người. Và 5 cái tên sau đây đã nhận án tử của tác giả trong trận chiến cuối cùng đầy máu và nước mắt đó. Đầu tiên phải kể đến đó là Shanks. Shanks là người từng cứu Luffy thoát chết, cũng là người đã truyền cảm hứng cho Luffy để ra khơi trở thành người tự do nhất trên biển. Cũng giống như Luffy, giả thiết về cái chết của Shanks sẽ vấp phải nhiều ý kiến trái chiều. Tuy nhiên, đây cũng là một mô típ quen thuộc trong anime. Cái chết của một ai đó có ý nghĩa quan trọng đối với nhân vật chính sẽ giúp họ trở nên mạnh mẽ hơn. Điển hình chính là trường hợp của X trước đó. 2. Yonko. Cái tên tiếp theo trong danh sách là một trường hợp đặc biệt vì nó không chỉ đích danh một nhân vật nào cụ thể mà sẽ là một trong 3 đại thế lực của One Piece. Tứ Hoàng là tập hợp của những tên cướp biển hùng mạnh nhất thế giới, là những người tiến gần đến kho báu One Piece nhất. 4 người này có đủ quyền lực và sức mạnh để có thể ra mặt chống lại chính quyền thế giới. Rất có thể, trận chiến cuối cùng cũng sẽ đặt một dấu chấm hết cho thời đại cướp biển. Nên từ đó, nhiệm vụ của các tứ hoàng cũng sẽ phải kết thúc và đi đến giai đoạn lụi tàn. Cái tên thứ 3 phải kể đến đó là Blackbeard. Cái chết của Dâu Đen cũng rất có khả năng sẽ xảy ra trong trận chiến cuối cùng, bởi cái chết của nhân vật phản diện sẽ chính là nút thắt hóa giải mọi chuyện. Tuy tác giả Oda chưa từng cho nhân vật phản diện nào chết vì ông không muốn tạo cho độc giả cảm giác thỏa mãn khi kết thúc những phần phim. Nhưng có thể, Dâu Đen sẽ là một trường hợp cá biệt. Từ những tội ác mà hắn đã từng gây ra, cái chết của hắn sẽ là cái chết hoàn hảo cho trận đại chiến cuối cùng. Cái tên thứ 4 phải kể đến tiếp theo đó là Luffy. Chắc chắn sẽ có rất nhiều người hâm mộ cho rằng đã là nhân vật chính thì làm sao mà chết được. Tuy nhiên mô típ nhân vật chính hy sinh thân mình để bảo vệ những thứ và những người mình yêu thương cũng đã từng xuất hiện trong một số anime trước đó. Thậm chí, vua hải tặc đời trước cũng đã hy sinh bản thân mình để mở đầu cho một thời đại hải tặc mới. Nên cái chết của Luffy cũng là điều rất có thể sẽ xảy ra. Và để đặt dấu chấm hết cho thời đại hải tặc. Cái tên thứ 5 đó là World Government. Đây là tổ chức liên hiệp của hơn 170 quốc gia, hiện đang nắm quyền chi phối phần lớn thế giới. Trong giai đoạn kết thúc của mọi bộ truyện sẽ là giai đoạn mà cái xấu sẽ bị diệt trừ và cái tốt sẽ được tôn vinh. Và trong trường hợp này, có thể cuộc chiến sẽ kéo dài của chính quyền thế giới với quân cách mạng sẽ đi đến hồi kết. Chính phủ thế giới sẽ bị lật đổ và chính quyền mới do quân cách mạng thành lập sẽ bắt đầu. Nhưng 500 anh em đừng quá lo lắng, những cái tên trên đây chỉ là giả thuyết của những fan cuồng One Piece mà thôi. Bảng danh sách những người phải chết trong trận chiến cuối cùng vẫn còn đang là một ẩn số. Anh em còn phải chờ dài dài. Sau đây, anh em sẽ cùng Góc Nhìn Tuổi Thơ điểm lại những giả thuyết có thể sẽ xảy ra trong tập cuối của One Piece nhé. La đã ăn trái ác quỷ Orb of No Mi. Nó mang tới cho anh ta khả năng tặng sự bất lão cho một người sống, với điều kiện là sẽ chết và trái ác quỷ của anh ta cũng sẽ biến mất. Sọ ác Wano, thông tin về hòn đảo Ratel, bí mật về những người mang chữ D trong tên. Thế kỷ trống và kho báu của One Piece vẫn chưa được hé lộ chút nào. Với việc đánh bại Kaido, Luffy đã đạt tới cấp độ của một tứ hoàng. Tuy nhiên, chiến thắng Kaido không phải dựa vào sức của một mình Luffy, mà còn dựa vào sức mạnh của 4 siêu tân tinh khác. Con mắt trái của Zoro không bị mù, anh ấy chỉ chưa muốn thể hiện sức mạnh của nó vì chưa gặp đối thủ xứng tầm. Khi mở mắt, toàn bộ tiềm lực của Zoro mới thực sự được phô diễn, đặc biệt là Haki quan sát. Momonosuke chính là vũ khí cổ đại cuối cùng của Uranus. Anh em nghĩ sao nếu Momonosuke giống với trường hợp của công chúa tiên cá Shirahoshi là vũ khí cổ đại Poseidon? Nếu như cô công chúa bánh bèo có khả năng điều khiển lũ vua biển thống lĩnh đại dương, thì hoàng tử Dâm Long cũng có một sức mạnh na ná như vậy, kiểu điều khiển được những quái thú cổ đại trên mặt đất. Có thể Kaido là sinh vật bất tử, hắn đã nhận được khả năng này trong quá khứ sau khi ăn trái ác quỷ. Đó là lý do dù Kaido có tự tử bao nhiêu lần, hải quân có đem xử trảm hắn như cơm bữa thì hắn vẫn sống nhăn răng. Dragon lúc nào cũng đúng. Ông tin vào con trai mình, dù đối đầu với một tứ hoàng thì Luffy cũng sẽ không chết dễ dàng.
ông có niềm tin vào những người đồng đội, bạn bè của Luffy. Kisa tham gia vào nhóm mũ rơm và trở thành nhà khoa học quả băng, nâng tổng số thành viên chính thức lên 11 người. Băng hải tặc mặt trời gia nhập đại hạm đội mũ rơm. Tàu Sunny có thể sẽ bị hư hỏng lúc chiến tranh xảy ra, nhưng Franky đã sửa nó và bổ sung những tính năng mới mạnh mẽ hơn cho con tàu. Bộ Hancock, tổ chức Thất Vũ Hải đã trở thành một băng hải tặc đúng nghĩa và đi theo tiếng gọi con tim, trở thành một đồng minh mạnh mẽ của băng mũ rơm. Sau Aquano, Zoro được đánh giá là một trong 5 kiếm sĩ mạnh nhất thế giới. Nami hoàn thành công việc vẽ 3/4 bản đồ thế giới, và Robin đã khám phá ra một nửa sự thật của thế giới, những điều đã bị chôn vùi ở thế kỷ trống. Eno hạ trần và trở thành một Shichibukai với mức truy nã 550 triệu berry. Eno là địch thủ của chính phủ, cựu thiên chúa Skypiea, và cũng là đối thủ mạnh nhất ở Sky Iron Saga. 2 năm sau khi bị đánh bại bởi băng mũ rơm, Eno đã đến mặt trăng và trở thành kẻ cai trị mới ở đó. Tiến sĩ Vegapunk đã có thể chế tạo lại Put-un, một trong những vũ khí cổ đại có thể hủy diệt thế giới, giúp hải quân như hổ mọc thêm cánh. Băng mũ rơm nâng tổng số thành viên lên 11 người. Hạm đội mũ rơm gia tăng quân số hùng hậu với 6 sư đoàn, 17 đội hải tặc với 28 tàu chiến. Trong đó, Zoro là đội trưởng của sư đoàn 1, Thánh Diêu Sập là đội trưởng của sư đoàn 2, Sanji là đội trưởng của sư đoàn 3, Zenbi là đội trưởng của sư đoàn 4, Brock là đội trưởng của sư đoàn 5 và Franky là đội trưởng của sư đoàn 6. Sau này, băng mũ rơm quay trở lại Gunlight, tới thăm vương quốc Alabasta và Luffy cũng đến viếng mộ Ace khi kết thúc cuộc hành trình của mình. Akainu miễn chức vụ đô đốc của Fujitora vì ông không nghe theo lệnh của hắn ta. Phó đô đốc Garp đã nghỉ hưu, ông thôi giữ chức phó đô đốc hải quân. Marco Phoenix bị giam trong nhà ngục của Imperial. Akainu bổ nhiệm Magellan trở thành một đô đốc hải quân, bởi vì nếu để tài năng của ông chỉ để cai ngục thì thật lãng phí. Băng hải tặc tóc đỏ đụng độ băng dâu đen và Blackbeard đã giết chết Zane. Dâu đen trở thành vua hải tặc với mức truy nã lên tới 20 tỷ berry. Blackbeard trở thành người đàn ông mạnh mẽ nhất thế giới và sau khi trở thành vua hải tặc, hắn khiêu chiến với chính phủ thế giới. Băng hải tặc của Buggy trở thành nhóm hải tặc lớn nhất với hơn 100.000 người. Monkey D. Luffy, S.U. Takis và Edward Beaver là những ứng cử viên tiềm năng ngồi lên ngôi vị tứ hoàng thay thế Kaido. Edward Beaver từ chức Shichibukai sau khi hải quân thua cuộc chiến. Tất nhiên, những giả thuyết trên đây đều chỉ là giả thuyết vô thưởng vô phạt, có những cái không hề có căn cứ. Mong 500 anh em xem đừng nghiêm túc quá nhé. Xem phim và đọc truyện bấy lâu nay, liệu các fan đã biết tất tần tật về One Piece hay chưa? Loạt phim anime One Piece được chuyển thể từ manga cùng tên của họa sĩ Oda Eiichiro. Được sản xuất bởi Toei Animation, đạo diễn bởi Uda Konosuke và Saika Munehisa. Được phát sóng trên kênh Fuji TV tại Nhật Bản từ ngày 20 tháng 10 năm 1999 đến nay. Còn tại Việt Nam, phim được phát sóng trên kênh THVL1 thập niên 2000, HTV3 từ ngày 29 tháng 10 năm 2015 đến nay. Bộ phim là câu chuyện kể về cậu bé Monkey D. Luffy do ăn nhầm trái ác quỷ, bị biến thành người cao su và sẽ không bao giờ biết bơi. 10 năm sau sự việc đó, cậu rời quê mình và kiếm đủ 10 thành viên để thành một băng hải tặc, biệt hiệu là băng hải tặc mũ rơm. Khi đó, cuộc phiêu lưu tìm kiếm kho báu của One Piece bắt đầu. Trong cuộc phiêu lưu tìm kiếm One Piece, băng hải tặc mũ rơm phải chiến đấu với nhiều băng hải tặc xấu khác cũng muốn độc chiếm One Piece, và hải quân của chính phủ muốn diệt trừ hải tặc. Băng hải tặc mũ rơm phải trải qua biết bao nhiêu khó khăn, không lùi bước với ước mơ thành vua hải tặc và chiếm được kho báu One Piece. Nói về tác giả của manga, Oda cũng được hỏi về nhân vật chính trong One Piece có ý nghĩa gì với anh. Cha đẻ One Piece đã có một câu trả lời khá chân tình khi anh mô tả Luffy là đứa trẻ lý tưởng của mình, nhưng vẫn có một số điều bí ẩn về nhân vật này. Mặc dù là người sáng tạo ra một vua hải tặc đầy tham vọng, nhưng tác giả Oda khẳng định rằng nếu đã hoàn toàn hiểu hết về Luffy thì độc giả sẽ mất hứng thú với những diễn biến sau này. Đương nhiên, các fan cũng tò mò về cái chết của người anh trai kết nghĩa, đó là Pogas D.A. Cha đẻ One Piece nói rằng, ban đầu tôi cũng lo lắng về chi tiết này, nhưng nó là điều cần thiết cho Luffy có thể tiến bộ. Nhưng phản ứng từ khán giả cũng nhiều hơn so với những gì tôi tưởng tượng. Tuy nhiên, ông cho biết, nếu bộ truyện không có gì khác ngoài chơi đùa và vui vẻ, thì có lẽ nó sẽ không đi xa được đến bây giờ.
Liên quan đến giấc mơ của Luffy trở thành vua hải tặc, tác giả cho rằng đó là cuộc sống tự do nhất trên thế giới. Mặc dù Luffy liên tục buộc phải cứu người khác trên hành tinh của mình, điều này mang lại niềm vui cho mọi người xung quanh, cũng như người sáng tạo và độc giả. Theo Oda, một người nào đó biết sống vì người khác, có tinh thần của một chiến binh. Đây chính là điều mà tôi hy vọng nó sẽ truyền cảm hứng cho độc giả. Cảm ơn các bạn đã xem và theo dõi hết video. Đừng quên để lại một comment nói lên suy nghĩ của mình cùng góc nhìn tuổi thơ các bạn nhé. Hẹn 500 anh em ở những video tiếp theo.